Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu Betacam Portable đầu BVW 50. Thì cái đầu này tôi có khoảng 4-5 con, trong đó có một con là Ambed hay Ambed nó mua của Sony. Nó chỉ đổi lại cái thương hiệu với lại cái model mà thôi. Thì đây chính là một trong những cái đầu mà tôi rất là thích, tại vì nó đầy đủ chức năng nhưng mà nó nhỏ. Nói sơ qua về cái đầu này thì đầu này nó hoàn toàn giống với là một cái đầu Betacam, nó có đầy đủ chức năng. Ờ, Âm thanh nó sẽ có 4 kênh ha, CH1, CH2, CH3 và CH4, trong đó CH1, CH2 này chính là dạng analog và CH3, CH4 là dạng FM ha. Nó ký hiệu là AFM, thì thật ra AFM nó là hi-fi thôi. Nó giống như beta hi-fi vậy, nhưng mà là trong chuyên dụng thì họ không dùng thuật ngữ hi-fi mà họ dùng cái thuật ngữ là AFM. Thì đa phần những cái máy Betacam là nó đều có 4 kênh hết, chẳng hạn như là BVW75, BVW70, BVW65, vân vân. Nó chỉ có cái hàng mà rẻ tiền chẳng hạn như là BVW2800 với lại UVW1800 thì nó chỉ có hai kênh thôi, hai kênh analog thôi, nó không có hai kênh AFM. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu sơ với các bạn về cái đầu này. Ờ, cái đầu này nó thiết kế là dạng portable, có nghĩa là rất là nhẹ các bạn, để dễ mang theo quay phim. Thì sau đó họ quay phim xong rồi họ sẽ lấy cái băng đó bỏ vào những cái đầu to để edit. Đây chỉ là những nút vận hành băng cơ bản ha, nút play nè, nút stop, nút ghi băng, hai nút tua băng, nút start, nút lồng tiếng, nút tạm dừng, nút reset. Đây chính là màn hình LCD hiển thị, nút counter reset. Display này chúng ta có thể chọn là CTL, timecode hoặc là user bit, thường chúng ta sẽ để là CTL. Thì tôi sẽ thường để chữ timecode hơn. Tất nhiên chúng ta phải đánh timecode trước khi chúng ta dùng băng. Khi inhabit này là nó khóa cái phím chức năng các bạn, nếu các bạn gạt on lên nè thì là những cái phím này sẽ bị vô hiệu hóa. Tại vì trong một số trường hợp nếu như mà các bạn lỡ tay khi chúng ta đang quay phim, mà khi mà cái tay mà lỡ chạm vào cái nút stop đi thì nó sẽ ngưng hệ thống, cho nên là chúng ta sẽ gạt on để nó khóa lại. Mà khi chúng ta muốn điều khiển chúng ta sẽ để off. Một số bác mua cái đầu này về thì điều khiển máy không được, thì tưởng cái máy này hỏng, nhưng mà thật ra cái nút cái công tắc đang để on, các bạn chỉ việc gạt off mà thôi, rất là đơn giản thôi chứ chẳng hư cái gì hết. Ở dưới đây có một số phím dùng để chỉnh thăm code nè. Thì nó có là NLTC nè, VITC, User Bit. Rồi đây chính là hai cái nút dùng để set thăm code. Đây chính là hai cái rotary switch dùng để chỉnh VITC. Rồi nó sẽ có re-run với lại red run ha. Nếu mà các bạn dùng cái máy để ghi audio chúng ta không cần quan tâm đến. Ở đây là 4 đồng hồ VU, trong đó là 2 đồng hồ dùng để chỉ thị mức analog và 2 đồng hồ dùng để chỉ thị mức AFM. Đồng hồ CH4 này thì nó vừa hiển thị mức audio vừa hiển thị mức video ha. Chúng ta có thể là nhấn vào để xem cái mức video của nó xem như thế nào. Đây chính là 4 volume dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng, từ 0 đến 10 ha. Rồi dưới đây nó sẽ có 4 cái volume nữa dùng để chỉnh audio ngõ ra. Khi chúng ta phát lại mà những cái băng nào mà có tín hiệu quá nhỏ chúng ta có thể chỉnh lên. Và thường chúng ta sẽ để cái này là vị trí chính giữa là tốt nhất. Đây là cái công tắc dành cho đèn nguồn. Bình thường là đèn nó sẽ off, còn nếu như mà vận hành trong cái môi trường tối các bạn sẽ để on, nó sẽ sáng cái đèn hình lên. Và bright cũng vậy luôn. Bright này có nghĩa là nó sẽ thay đổi cái độ sáng của những cái đèn led phía trước. Thì thường chúng ta để on cho nó đẹp. Audio select, CH1 này chúng ta sẽ để với là manual này. Manual này có nghĩa là chúng ta sẽ chỉnh, còn auto nó sẽ chỉnh tự động ha. Phía bên hông của máy là những cái jack cắm và công tắc. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu từng cái. Đây chính là những jack video ha, thì nó bao gồm là video in và video out. Chúng ta sẽ ghi bằng, chúng ta sẽ cắm vào ngõ in nè, ngõ out chúng ta sẽ lấy ra, thì out nó sẽ có hai out 1 với out 2. Out 1 này là tín hiệu video bình thường, còn out 2 này chúng ta có thể add cái screen vào, add cái super có nghĩa là những cái dòng thăm code hoặc là CTL vào đây nè. Nếu chúng ta để on lên thì nó sẽ hiển thị CTL và thăm code trên màn hình monitor. Thường cái ngõ này để cắm monitor các bạn. Đây chính là cái ngõ dùng để cắm camera quay phim nè. Khi mà họ dùng máy quay phim để cắm thì họ sẽ cắm vào đây. Đây chính là cái công tắc dùng để chọn ngõ vào, hoặc chúng ta có thể chọn là camera thì chúng ta cắm vào đây. Light chúng ta sẽ cắm vào đây. SC này là đồng bộ hệ thống, chúng ta sẽ không cần dùng đến. Đây chính là volume dùng để chỉnh âm lượng của headphone. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh mức video, tùy theo mức độ sáng tối của video mà chúng ta sẽ chỉnh. Nếu mà video quá sáng chúng ta sẽ chỉnh về cho nó thấp xuống, còn nếu mà video quá tối chúng ta sẽ chỉnh cho nó sáng lên. Và cái này thường nó không chỉnh, cho nên là họ để trong chìm trong đây này các bạn. Nếu chỉnh thì các bạn sẽ dùng túi vít dẹp, chúng ta cho và chúng ta xoay. Thường chúng ta sẽ để vị trí chính giữa ha.
Đây chính là hai jack cắm dùng để cắm vào monitor video out và audio out. Chúng ta sẽ không cần dùng đến hai cái này. Đây chính là jack cắm nguồn DC 12V. Đây chính là time code in và time code out. Đây chính là cái breaker, cái mạch bảo vệ quá dòng. Nếu như máy này bị quá dòng thì nó sẽ ngắt nguồn và cái này sẽ nhô ra, chúng ta sẽ nhấn vào để reset. Đây chính là audio in, jack XLR 3 lăng, audio in và audio out nó sẽ có 4 kênh. CH1, CH2 là analog và CH3, CH4 chính là AFM. Mỗi kênh này chúng ta có thể chọn cái ngõ in của nó là camera hoặc là live, thường chúng ta sẽ để là live. Tại camera thì nó không có cái chúng ta không có nguồn tín hiệu camera vào. Đây chính là cái độ khuếch đại của in. Đối với lại micro hoặc là phono thì chúng ta sẽ để là trừ 60 dB. Chúng ta có thể dùng cái đầu này dùng để làm cái rephono các bạn, cắm phono hoặc là cắm micro để chúng ta lồng tiếng này, thì chúng ta để trừ 60 dB tại vì cái tín hiệu nó rất là nhỏ ha. Thì bình thường chúng ta sẽ để là trừ 20 hoặc là cộng 4 dB. Thường tôi để là trừ 20 không. Nếu chúng ta ghi nhạc từ máy tính và chúng ta để trừ 20, còn nếu mà chúng ta ghi từ cái nguồn khác lớn vào thì chúng ta sẽ để là cộng 4 dB nha. Đây chính là công tắc dùng để chọn headphone. Chúng ta có thể là nghe kênh CH1, CH2 nè, trái phải, hoặc chúng ta có thể chọn là CH3, CH4, hoặc chúng ta có thể chọn là mix. Nếu mà chúng ta chọn mix này thì là nó sẽ ra là mono, nhưng mà nó sẽ trộn 4 kênh này các bạn. Ví dụ chúng ta muốn nghe kênh 1, 2, chúng ta chọn 1, 2 on nè. Nếu nghe kênh 3, 4 thì chúng ta chọn thêm 3, 4. Tất nhiên là những kênh này sẽ trộn với nhau, nó cho ra tín hiệu mono. Còn bình thường thì tôi nghe thì thường tôi sẽ nghe CH3, CH4 nhiều hơn, chất lượng nó rất là tốt, nghe nó stereo. CH4 out này nó có thường thì chúng ta sẽ để là CH4 nè, audio dubbing để là CH1, Dolby NR chúng ta sẽ để là on hoặc off cũng được, tùy vào cái tín hiệu của chúng ta. Thường chúng ta sẽ gạt on, chất lượng sẽ tốt hơn. Cái con phi này chúng ta sẽ để off nha các bạn. Cái con phi là cái gì thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn sau, nó là một cái vấn đề rất là phức tạp trong đầu video. Chúng ta sẽ để là off ha. Frame color này chúng ta sẽ để off. Rồi AFM input CH này á, thì nó sẽ có hai vị trí là 1, 2 và 3, 4. Tức là cái kênh 3, 4 của chúng ta đó, nếu mà chúng ta muốn ghi CH3, CH4 chúng ta sẽ gạt phía dưới. Còn nếu như mà chúng ta muốn lấy trích tín hiệu CH1, CH2 ghi vào CH3, CH4 thì chúng ta sẽ để trên đây ha. Lúc này là CH3 nó sẽ lấy tín hiệu từ CH1 và CH4 sẽ lấy tín hiệu từ CH2. Thường chúng ta sẽ để ở vị trí trên này. Trừ một số trường hợp mà lồng tiếng mà có quá nhiều kênh thì các bạn sẽ để dưới. Còn tôi thì tôi thường để trên mà thôi. Đặc điểm của những cái máy portable là nó rất là dễ bảo trì, rất là dễ mở ra. Tại vì những cái máy này hoạt động với cái tần suất cao nó dễ bị hư hỏng, cho nên là bắt buộc là nó phải dễ bảo trì. Chúng ta thấy là cái phần dàn kênh nó chiếm phần lớn diện tích trong máy, còn mạch xử lý thì nó sẽ nằm phía dưới ha. Và chúng ta thấy là nó khá đơn giản so với những cái đầu Betacam loại to ha. Tuy nhiên thì nó có đầy đủ những chức năng. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem thử coi cái dàn cơ này nó như thế nào. Đây chính là hai reel cuốn băng và máy này chạy được hai loại băng, không như là BVW35. BVW35 chỉ chạy được một loại băng nhỏ thôi, còn máy BVW50 này chạy được hai loại băng, cho nên là hai cái reel nó sẽ di chuyển được. Nó sẽ di chuyển cho băng nhỏ và băng to. Thì đối với máy Betacam loại to thì nó sẽ có cái motor điều khiển cho hai cái reel này. Còn đối với lại máy portable này thì nó sẽ tận dụng cái lực kéo của hộp băng. Khi mà chúng ta cho băng vào thì hộp băng nó sẽ chạy ha, và nó sẽ tận dụng cái lực kéo này để đẩy hai cái reel ra và đẩy reel vào. Nó giống như máy DV cam vậy, cho nên là cái cấu trúc nó đơn giản hơn rất nhiều. Đây chính là cái motor của hộp băng, và đây nó có một cái bánh răng màu đỏ ha, nó gọi là emergency gear. Trong trường hợp mà máy này bị lỗi mà chúng ta muốn lấy băng ra bằng tay, chúng ta sẽ xoay cái bánh răng này thì nó sẽ đẩy hộp băng ra. Đây chính là phần trống từ. Và máy này sử dụng phương pháp loading theo kiểu beta ha. Còn nó thì beta nó sẽ có dạng là BVW35 và BVW50 thì nó sẽ loading theo kiểu beta. Còn đến cái thời mà beta cam số và HD cam rồi thì nó sẽ loading theo chữ M, giống như là VHS vậy. Thì nó sẽ có một cái vòng điều khiển, vòng cái càng loading này ha, đưa lên và nó sẽ điều khiển một cái motor này, nó sẽ xoay ha. Và đây chính là hệ thống bánh răng dùng để dẫn động các hệ thống trong dàn cơ. Và ở đây chúng ta thấy nó có một bánh răng màu đỏ. Bánh răng này được gọi là emergency gear.
Trong trường hợp mà băng này bị kẹt ha, thì chúng ta có thể là xoay nó bằng tay để lấy ra ha. Chúng ta có thể là nhấn xuống nè, nhấn xuống xong rồi xoay theo chiều, nó có cái mũi tên này các bạn, xoay theo chiều ngược chiều kim đồng hồ thì nó sẽ thu cái càng này về. Trong trường hợp máy này bị lỗi thì chúng ta có thể là thu băng lại bằng tay. Mà khi thu lại bằng tay chúng ta buộc phải quay reel để cuốn cái băng lại, chúng ta có thể dùng cái bánh răng này để xoay. Đây là khi mà tôi xoay cái bánh răng này thì cái reel nó sẽ cuốn băng ha các bạn. Và hai reel này được điều khiển bằng hai cái motor này, hai cái motor phía trên các bạn, nó không giống như là mấy Betacam to. Betacam to thì là cái motor reel nó sẽ để dưới cái reel, còn đây thì nó sẽ có một cái motor DC dành cho bên trái và bên phải nè, sau đó nó sẽ kéo một cái dây cura để xoay cái reel ha. Đây chính là cái motor dùng để kéo cho cái trống từ. Và đối với máy BW 50 này thì là cái động cơ này nó không phải là động cơ BLDC mà nó là động cơ DC được kéo qua cái dây cura. Nó giống với những cái máy đời cũ. Đây chính là trục cấp stăng. Và đây chính là cái đò le dùng để ép cái pin roller vào trục cấp stăng. Phía dưới của máy chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu, và chúng ta thấy là linh kiện nó dùng bằng linh kiện loại dán rất là nhiều, bao gồm là IC dán nè, rồi chip dán, tụ dán các kiểu, rất là nhiều. Và đây chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu Betacam dạng analog, tức là tấm mạch này chúng ta thấy nó như vậy thôi nhưng mà thật ra không phải là mạch kỹ thuật số mà là mạch analog. Phía dưới đây nó còn có thêm một tấm mạch nữa các bạn. Đây nó còn có một cái mạch dùng để xử lý tín hiệu nữa, bao gồm đó là Right Clock Generator nè, rồi Read Signal Generator. Đây chính là cái mạch xử lý, tức là nó là xử lý kỹ thuật số nhưng mà sau khi quá trình xử lý thì nó lại biến đổi qua là dạng analog. Và đây chính là mạch điều khiển hệ thống và servo. Dưới đây chính là cái phần dưới của phần motor room các bạn. Con chip điều khiển cho máy là nó dùng con H8 của Hitachi ha, HD 643 528. Các bạn thấy ở mỗi bên reel nè, nó sẽ có một cái motor reel, nó kéo một cái pulley dưới đây, và cái pulley này sẽ điều khiển hai cái reel qua và thông qua dây cora. Đây chính là phần dây cora dùng để loading trong vòng loading, và đây chính là motor của room ha, motor của trống từ, nó thông qua dây cora luôn. Những cái dây cora rất là tốt các bạn, dây cora của đời máy chuyên dụng này, chúng ta dùng Thiên Thu nó không bao giờ bị hỏng cả, dây cora chất lượng cao. Mấy con này thì nó có một cái con này bị hỏng, cho nên tôi sẽ giới thiệu các bạn cách sửa cái lỗi này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau cắm nguồn và chúng ta bật điện lên. Khi bật điện lên chúng ta thấy là cái đồng hồ này nó sáng tất cả những cái nét trên LCD, và cái đèn VU này không sáng, tất cả những phím này đều không có tác dụng. Bây giờ tôi thử cho một con băng vào, nó cũng không nuốt được các bạn. Energy ha, not good. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau sửa máy. Một cái lỗi này thoạt nhìn ra các bạn cứ nghĩ nó là lỗi nguồn, nó mất nguồn, nhưng mà thật ra không phải nha, nó bị hỏng một cái chỗ khác. Đây chính là cái sơ đồ của máy, thì máy này rất là phức tạp các bạn. Máy này cái sơ đồ của nó có đến 242 trang, mà nếu như mà chúng ta cứ dò từng trang thì chẳng khi nào mà xong hết. Thì thật ra mà nói thì trong cái clip này tôi chỉ đơn giản hóa nó thôi, tại vì tôi đã tìm ra lỗi rồi, thì tìm ra lỗi này tôi tìm mất một ngày mới ra. Thì ban đầu chúng ta cứ nghĩ là nó bị hỏng nguồn, nhưng mà thật ra nó hư mà một cái chi tiết rất là nhỏ thôi các bạn, một cái mẹo sửa cực kỳ nhỏ luôn mà chúng ta đã gặp rồi trong cái máy
JVC BRS822 mà tôi đã giới thiệu cách đây khoảng vài năm. Cái lỗi power fail, chúng ta không bật nguồn được thì nó không phải do cái lỗi nguồn mà do cái lỗi reset hệ thống ha. Thì ở đây tôi có đơn giản hóa nó bằng một cái trang này. Thì chúng ta thấy là cái vi điều khiển của máy này là nó dùng cái con là H8 ha, HD6435 328. Con này là con CPU ha, mỗi con vi điều khiển mà dạng nhiều chân, con này là 16 bit. Thì đối với lại một cái hệ thống vi điều khiển như thế này thì một trong những cái chân mà rất quan trọng trong cái con CPU này đó chính là cái chân reset. Chân reset là chân số 21 mà tôi sẽ tô đậm cho các bạn xem. Đó, cái chân reset này các bạn. Cái chân này các bạn thấy trên cái chữ reset nó sẽ có một cái dấu gạch phía trên. Dấu gạch này chứng tỏ là tích cực mức logic không, có nghĩa là bình thường thì nó sẽ là mức điện áp cao, mức 5V, nhưng mà nếu như mà khi muốn reset con chip này thì nó sẽ kích xuống mức không ha. Thì con chip mình sẽ reset và không thể nào chạy được. Thì đa phần trong một số trường hợp nếu con chip này bị reset thì cái toàn bộ hệ thống nó bị tê liệt hết. Nguyên cái hệ thống nó không có điều khiển được, nó vô hiệu hóa. Thì thật ra mà nói thì những cái lỗi về điều khiển thì chẳng khi nào mà nó hư con vi điều khiển cả. Nó hư mấy cái phần ngoại vi, chẳng hạn như là hư nguồn hoặc là kích tín hiệu, kích reset nó có vấn đề thôi, chứ chẳng khi nào bị hỏng IC điều khiển cả. Trừ khi mà một số thợ mà sửa mà không có đảm bảo các bạn, một số thợ mà sửa không có cẩn thận thì làm chập cháy IC thì mới có thôi, chứ thật ra mà nói không có cái trường hợp nào mà tự hỏng IC điều khiển cả. Nó chỉ là hư những cái phần ngoại vi rời thôi. Đấy, thì trong trường hợp như vậy tôi đã tìm ra lỗi rồi. Cái tín hiệu kích cho cái chân reset này là nó bị có vấn đề các bạn. Và trước cái chân reset này nó sẽ có một con IC là IC11 và tên là S8054HNM. Đây là IC reset. Con IC nó có tác dụng gì? Đây chính là datasheet của con IC. Nó sẽ có 3 chân, nhìn nó giống một con transistor bình thường nhưng mà thật ra nó là con IC. Con IC này nó sẽ có 3 chân, chân số 1, chân số 2 và chân số 3. Chân số 2 là chân nguồn, chân số 3 là chân mask và chân số 1 là chân out. Con IC này có tác dụng là kiểm tra điện áp nguồn. Nếu như điện áp nguồn này nằm trong khoảng cho phép thì là nó sẽ cho con vi điều khiển này hoạt động. Còn nếu như điện áp nguồn này mà bị sụt xuống thì nó sẽ reset cho con vi điều khiển này và khiến cho hệ thống bị tê liệt. Tại trong một số trường hợp nếu như mà điện áp nguồn này bị sụt thì nó sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của máy, cho nên là họ bắt buộc phải reset toàn hệ thống để cho không hoạt động được. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cấu trúc bên trong của con IC này S8054. Trong bên nó sẽ có một cái cầu chia áp gồm 3 điện trở, một cái khối tạo dòng. Tôi sẽ minh họa đây cho các bạn xem. Nó sẽ có một con khối op amp nào, rồi ba con điện trở dùng để chia áp này các bạn, vào một cái khối ổn dòng. Ổn dòng nó sẽ tạo ra một cái thiên áp cố định trên cái chân V trừ này, và đây chính là chân V cộng. Vậy thì cái nguyên lý nó như thế nào? Nếu như mà điện áp VDD này mà lớn thì con op amp này sẽ dẫn ra tín hiệu đây sẽ là mức 1, qua cái cổng đảo này nó sẽ là mức 0. Rồi thì mức 0 thì con phát này nó sẽ không dẫn ha, nó sẽ không dẫn. Và chúng ta thấy nếu không dẫn thì là cái dòng điện nó sẽ nạp từ 5V qua con R29 này, rồi nó nạp đầy cái tụ C20 và sau đó là nó kích cái chân này lên 1 và cho hệ thống hoạt động. Nhưng mà nếu như mà trong trường hợp điện áp nguồn quá thấp thì cái con op amp nó sẽ bị tắt rồi các bạn, nó là 0, thì qua cái cổng đảo này nó là 1. Lúc này con transistor này sẽ dẫn, là con phát này dẫn, là nó rút cái dòng vào, thì lúc đó là cái điện áp ở đây nó bằng 0 rồi các bạn. Lúc này cái điện áp ở đây nó bằng 0. Đấy, thì nó reset hệ thống như vậy thôi, rất là đơn giản. Thì chúng ta thấy là trong datasheet của con này thì nó có rất là nhiều series. Cái con của chúng ta là cái đuôi nó là 8054 rồi HNM, thì cái điện áp kiểm tra nó từ 4.5 đến 4.7V nè. Nếu điện áp nguồn mà nằm trong khoảng này thì nó sẽ cho hệ thống hoạt động, còn nếu như mà dưới khoảng này thì nó sẽ disable cái hệ thống này. Đây chính là con vi điều khiển của chúng ta, và đây chính là IC11, đây chính là tụ C20 và R nằm mặt dưới, vì chúng ta sẽ đo chân áp của chân IC kích này. Giờ tôi sẽ đo chân số 2 này, chân nguồn nè. Chân nguồn là xấp xỉ 5V là ok. Bây giờ tôi sẽ đo chân số 1, và chân số 1 chính là chân kích. Chân số 1 nó có 2,2V rồi các bạn, là không đúng rồi. Đáng lẽ nó phải là gần điện áp nguồn ha, nó gần 5V mới đúng.
Tại điện áp nguồn nó nằm trong khoảng cho phép mà, đúng là nó phải kích lên mức 1 nhưng bây giờ nó là mức 0 mà, nằm ở vị trí chính giữa giữa. Cho nên là cái con IC này nó bị reset rồi. Nhưng mà các bạn thử nhìn kỹ lại nha, cái con IC này cái cấu trúc của nó là dạng C hở. Dạng C hở tức là nó không có điều khiển dòng ra mà nó rút cái dòng vào. Cho nên là hiếm khi nào con IC này hỏng lắm các bạn. Mà thường nó sẽ hỏng con R kéo lên hoặc là cái tụ C này. Đối với máy GBC BRE82 thì nó hỏng con điện trở R29. Tôi có thêm một con điện trở 33 kg vào thì nó móc nó lên. Còn ở trong trường hợp này tôi thấy cái tụ C20 này có vấn đề nè, tôi sẽ thay cái tụ C20 này. Nó thay cái tụ C20 này nè. Là nó sẽ chạy thôi. Một cái mẹo rất là đơn giản luôn các bạn. Nếu như các bạn mà mang cái lỗi này lên Sony á, thì nó sẽ thay nguyên cái tấm mạch luôn, mà nó tính các bạn khoảng 10.000 đô là chuyện bình thường. Tại vì thật ra mà nói cái mạch này là không ai sửa được hết khi mà họ thiết kế ra, thậm chí những kỹ sư người ta còn không nhớ nữa mà. Mỗi người chỉ làm một cái phần nhỏ thôi. Bây giờ mà các bạn mang cái máy này lên cho Sony bảo hành thì cái đội ngũ bảo hành ngày xưa người ta đâu có thiết kế đâu, thì họ sẽ không tìm được và họ thay toàn bộ cái tấm mạch này và họ lấy cái giá cực kỳ cao luôn. Nhưng mà thật ra nó hơn một cái lỗi cực kỳ nhỏ, rất là dễ sửa. Thì thường nó sẽ hư điện trở và hư cái tụ ha. Đối với máy GBC BRE82 chúng ta thấy là nó hư con điện trở R19. Còn máy này thì tôi đã kiểm tra rồi thì nó hư cái tụ này các bạn, cái tụ C20 nè, 4.7 mF 35V nè. Cái tụ C này nó bị rò cho nên là sẽ có một cái dòng điện tĩnh chạy từ R19 xuống mát ha. Và do con IC này nó dạng xây hở, nó không có dòng ra, nó chỉ rút dòng vào mà thôi. Cho nên cái con R19 này nếu như mà bị cái dòng rò kéo xuống thì nó sẽ bị sụt áp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thay cái tụ này thôi các bạn. Tụ C20 4.7 mF 35V nè. Bây giờ chúng ta sẽ đo lại điện áp sau khi chúng ta sửa mạch nè. Chúng ta sẽ đo cái chân điện kích. Này các bạn, nó lên là gần 4,5V các bạn, tức là nó kéo lên điện áp nguồn rồi đó. Ok rồi ha. Cái màn hình LCD nó đã hiển thị số 0 rồi các bạn. Những số 0 bình thường ha. Và những cái đèn của VO này nó đã sáng lên ha các bạn. Vậy là cái vi điều khiển nó đã chạy rồi, nó không bị reset nữa. Sau khi cùng nhau sửa cái lỗi này thì chúng ta sẽ cùng nhau test máy, xem máy có lên audio và video hay không. Hy vọng là nó sẽ không còn cái lỗi gì khác nữa. Nếu không thì chúng ta phải sửa tiếp. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Hình ảnh rất là đẹp các bạn. Do bản chất là máy này nó là Betacam SB cho nên là nó có đầy đủ tính năng của một cái đầu Betacam SB thông thường. Hình ảnh của nó cũng không thua kém gì những cái máy to chẳng hạn như là BVW75 cả. Máy này có 4 track audio ha. Bao gồm là CF1, CF2 là analog và CF3, CF4 chính là AFM. Hiện tại chúng ta đang nghe CF3, CF4 ha. Bây giờ chúng ta muốn nghe analog CF1, CF2 chúng ta sẽ gạt lên trên. Chúng ta có thể thấy là cái tiếng của nó bị đục hơn. Thì do analog mà nó ghi dọc theo băng mà, cho nên là nó sẽ bị suy hao cái thành phần tần số cao, chúng ta nghe cái tiếng sẽ đục hơn. Nhưng mà không hiểu tại sao là một số bác lại thích nghe cái tiếng đục này. Theo tôi thì cái tiếng CF3, CF4 là chuẩn nhất. Cái đáp ứng của nó cao hơn nha, từ 20Hz cho đến 20 kHz.
đáp ứng nó tốt với cái tần số cao, cho nên chúng ta nghe cái tiếng sẽ chi tiết hơn. Còn nếu như các bạn muốn nghe mix thì chúng ta sẽ để phía dưới nè, lúc này tiếng là mono ha, và chúng ta có thể nghe từng kênh nè, CH1 nè, CH2, CH3, CH4 nè, hoặc chúng ta có thể nghe nhiều kênh trộn lại với nhau. Thì cái tiếng sẽ không hay như tiếng mono, chúng ta nên để AFM, CH3, CH4 thì tốt hơn. Cái tiếng rất là trong các bạn. Giờ tôi sẽ bấm nút reset để lấy băng ra nè. Vậy hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu BVW50, một cái đầu rất là chất lượng. Nó là portable, rất là nhỏ, nhưng mà nó có đầy đủ tính năng của một cái đầu Betacam bình thường. Chất lượng rất tốt, hình ảnh và âm thanh nghe cực kỳ hay. Hôm nay thì chúng ta đã cùng nhau sửa đầu này rồi, các bạn thấy không? Mặc dù là sửa nó rất là đơn giản, trong cái clip này tốn rất là ít, nhưng mà thực tế thì tôi đã tìm cái lỗi rất là lâu ha các bạn. Đã tìm lỗi hơn một ngày mới sửa ra được cái lỗi này. Thì sửa những cái đầu chuyên dụng nó không hề đơn giản như là những cái đầu dân dụng thông thường. Nó rất là khó, ví dụ như mà sửa các đầu dân dụng mà nó là 1 thì những cái đầu chuyên dụng nó là 100 các bạn. Rất là khó. Thì hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa cái đầu này rồi. Thì trong cái chuỗi clip này tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm nhiều đầu video portable khác hay hơn, hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.